tiếp tục liên quan đến đối đầu Nga phương Tây. Một lãnh đạo cấp cao thuộc hàng bậc nhất của Nga tiếp tục đe dọa phương Tây về vũ khí hạt nhân. Ông nói, nếu không có vũ khí hạt nhân, có lẽ phương Tây đã phát động cuộc chiến tổng lực chống lại nước Nga. Tại Mỹ, mạng xã hội TikTok tiếp tục gặp khó với nhiều lệnh cấm được đưa ra. Liên quan đến khu vực Trung Đông, EU tuyên bố phản đối mạnh mẽ việc Taliban cấm phụ nữ làm việc trong các tổ chức phi chính phủ. Những vấn đề khác trên toàn cầu, nhiều tổ chức NGO tạm ngưng hoạt động sau lệnh cấm phụ nữ của Taliban. Hàng nghìn chuyến bay ở Mỹ bị hủy do không khí lạnh. Cảnh báo hơn 30% dân số toàn cầu đang thiếu lương thực. Vua Charles lần đầu đọc thông điệp Giáng sinh. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Kho vũ khí hạt nhân của Nga và các quy tắc Moscow đặt ra cho việc sử dụng chúng là yếu tố duy nhất ngăn cản phương Tây khơi mào chiến tranh chống lại Nga. Một đồng minh hàng đầu của Tổng thống Vladimir Putin cho biết như vậy trong một bài báo đăng hôm Chủ nhật ngày 25 tháng 12. Cựu Tổng thống Dmitry Medvedev, hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga, cũng thông tin Moscow sẽ theo đuổi cuộc chiến ở Ukraine cho đến khi chế độ ông gọi là phát xít ở Kiev bị thay thế và đất nước này được phi quân sự hóa. Trong khi đó, cũng vào Chủ nhật ngày 25 tháng 12, Tổng thống Putin cho biết Nga sẵn sàng đàm phán với tất cả các bên liên quan đến cuộc chiến, nhưng Kiev và phương Tây đã từ chối. Ông Medvedev từng làm Tổng thống từ năm 2008 đến năm 2012, là một trong những người ủng hộ cuộc xung đột hiện nay. Ông thường xuyên tố cáo phương Tây muốn chia rẽ Nga để mang lại lợi ích cho Ukraine. Ông nói trong bài viết 4.500 từ trên báo Rossiyskaya Gazeta, nếu không có vũ khí hạt nhân, có lẽ phương Tây đã phát động cuộc chiến toàn diện chống lại chúng tôi dưới bàn tay của Kiev. Nước Nga có những quy tắc cụ thể về răn đe hạt nhân. Khi mối đe dọa thực sự xuất hiện, chúng tôi sẽ hành động. Tổng thống Putin và một số quan chức cấp cao khác đã nhiều lần nói rằng chính sách của Nga về vũ khí hạt nhân quy định chúng có thể được sử dụng nếu có mối đe dọa đối với sự toàn vẹn lãnh thổ. Theo các chuyên gia, Nga có kho vũ khí hạt nhân lớn nhất thế giới với gần 6.000 đầu đạn. Đầu tháng này, Tổng thống Putin cho biết nguy cơ xảy ra chiến tranh hạt nhân đang gia tăng, nhưng khẳng định Nga sẽ kiềm chế, coi vũ khí hạt nhân là một biện pháp phòng thủ thuần túy. TikTok đang bị cấm ngày càng tăng trong hệ thống công quyền ở Mỹ, cả liên bang và tiểu bang, do lo ngại về an ninh quốc gia. Diễn biến mới nhất là quyết định của lưỡng đảng tại Quốc hội, bao gồm biện pháp cấm TikTok trên các thiết bị do nhân viên liên bang sử dụng, trong dự luật tổng hợp cuối năm trị giá 1,7 nghìn tỷ đô la Mỹ, quy định các nguồn vốn liên bang cho năm tới. Điều này giống bước đi của một số chính quyền tiểu bang nhằm loại bỏ TikTok khỏi các thiết bị do nhân viên chính quyền nắm giữ. Các quyết định trên dường như không dẫn đến lệnh cấm tiếp theo trên thiết bị cá nhân, bất chấp yêu cầu đã được đưa ra tại Quốc hội vào tuần trước. Ông Cyrus Walker, giám đốc điều hành công ty an ninh mạng Data Defender nói, đối với người dùng cá nhân, tôi nghĩ rằng thời điểm này họ vẫn tự do sử dụng TikTok bởi các mối đe dọa chưa đến mức báo động, nhưng nguy cơ thì rất cao. TikTok là nền tảng truyền thông xã hội cực kỳ phổ biến, đã xâm nhập mạnh mẽ vào Hoa Kỳ với hàng trăm triệu người dùng, đặc biệt là những người dưới 20 tuổi. Đó là lý do nhiều nhà lập pháp cho rằng TikTok đang gây hại cho trẻ em khi tạo ra những xu thế không được khuyến khích, ví dụ khoe thân, khoe tài sản và xoáy vào các cuộc tranh cãi vô bổ. Điều đó có thể làm biến dạng cả thế hệ trẻ và cả nền tảng xã hội. Ông Walker nói tiếp, những lệnh cấm nhân viên công quyền sử dụng TikTok đang thúc đẩy nhiều công ty cấm nhân viên của mình sử dụng TikTok tại nơi làm việc, do lo ngại bị mất dữ liệu quan trọng, nhất là các công ty công nghệ. Các nhà lập pháp ngày càng lo ngại rằng bằng cách tải xuống ứng dụng, các nhân viên chính phủ đang trao cho cơ quan gián điệp nước ngoài quyền truy cập vào thiết bị có thể sử dụng để thu thập dữ liệu về công dân Hoa Kỳ. Bà Hannah Kelly, quan chức tại Trung tâm An ninh mạng mới của Mỹ nói rằng nếu lệnh cấm TikTok đối với các thiết bị của chính phủ liên bang trở thành luật, sẽ khiến một số người Mỹ tự hỏi, nếu chính phủ không hài lòng về ứng dụng này trên cơ sở hạ tầng liên bang, thì tôi có nên dùng ứng dụng này trong ngôi nhà của mình hay không? Thượng nghị sĩ Marco Rubio, thành viên nhóm các nhà lập pháp lưỡng đảng đưa ra luật cấm sử dụng TikTok lập luận rằng các mối đe dọa về bảo mật của ứng dụng này ảnh hưởng đến mọi công dân bình thường. Ông nói, chính phủ liên bang vẫn chưa thực hiện một hành động có ý nghĩa nào để bảo vệ người dùng Mỹ khỏi mối đe dọa từ TikTok. Đây không phải là về các video, đây là về một ứng dụng đang thu thập dữ liệu của hàng chục triệu trẻ em và người lớn Mỹ mỗi ngày. Ủy ban cơ quan quản lý đầu tư Mỹ FCC, ông Brendan Carr cho biết trong một cuộc phỏng vấn với Axios vào tháng trước rằng Quốc hội cấm ứng dụng này là con đường duy nhất làm giảm những lo ngại như vậy.
Những lo ngại về TikTok bắt nguồn từ thời chính quyền cựu Tổng thống Trump. Họ đã cố gắng cấm nền tảng truyền thông xã hội trên vào năm 2020 bằng một lệnh hành pháp mà sau đó bị tòa án liên bang chặn lại. TikTok cho biết họ thất vọng với việc các bang cấm ứng dụng trên thiết bị của nhân viên chính phủ. Một phát ngôn viên TikTok cho biết, chúng tôi thất vọng vì rất nhiều bang đang ban hành các chính sách dựa trên những thông tin mang nặng tính chính trị. Chúng tôi không chia sẻ thông tin với chính phủ của bất kỳ nước nào. Tuy nhiên, các chuyên gia hoài nghi về sự phủ nhận đó. TikTok thuộc sở hữu của một công ty có trụ sở tại Trung Quốc nên phải tuân theo luật pháp của Trung Quốc, vốn quy định chính phủ có quyền truy cập dữ liệu của các công ty trong một số trường hợp cụ thể. Người đứng đầu chính sách đối ngoại của Liên minh châu Âu, ông Josep Borrell, hôm Chủ nhật 25 tháng 12, đã lên án mạnh mẽ lệnh cấm phụ nữ ở Afghanistan làm việc tại các tổ chức phi chính phủ. Nói điều này đồng nghĩa với việc phụ nữ không phải là một phần của xã hội và sẽ khiến Taliban gặp bất lợi về hình ảnh. Taliban cho biết hành động này bị lên án trên toàn cầu là hợp lý vì một số phụ nữ không tuân thủ quy định về trang phục Hồi giáo. Ông Borrell nói mình bàng hoàng trước quyết định mới nhất trên của Taliban sau lệnh cấm phụ nữ học đại học vào tuần trước và một cuộc đàn áp các cuộc biểu tình ôn hòa của phụ nữ. Ông kêu gọi Taliban dỡ bỏ quyết định trên ngay lập tức như một phần nghĩa vụ của họ trong việc tôn trọng luật về nhân đạo quốc tế. Ông nói tiếp, cùng với các nhà tài trợ khác cho người dân Afghanistan, EU sẽ phải cân nhắc hậu quả của quyết định này và cả quyết định gần đây của Taliban về việc đóng cửa trường học dành cho nữ sinh sẽ ảnh hưởng đến sự tham gia của phụ nữ và các tổ chức của chúng tôi đang hoạt động ở Afghanistan. Ban tổ chức phi chính phủ quốc tế NGO đã thông báo vào Chủ nhật ngày 25 tháng 12 rằng họ đã tạm dừng công việc của mình ở Afghanistan sau thông báo của Taliban cấm phụ nữ làm việc cho các tổ chức này. Save the Children, Hội đồng Người tị nạn Na Uy và Care International cho biết trong một thông cáo chung rằng họ đang yêu cầu cả nam và nữ được phép tiếp tục tham gia hỗ trợ ở Afghanistan. Họ sẽ đình chỉ các chương trình đến khi nhận được sự giải thích rõ ràng. Thông báo có đoạn, chúng tôi không thể tiếp cận trẻ em, phụ nữ và đàn ông đang gặp khó khăn ở Afghanistan nếu không có nhân viên nữ. Các tổ chức phi chính phủ cho biết quyết định của Taliban sẽ ảnh hưởng đến hàng nghìn việc làm khi đang ở giữa cuộc khủng hoảng kinh tế. Quyết định của Taliban được đưa ra đồng thời tuyên bố phụ nữ sẽ không được học ở các trường đại học trong nước cũng như các lớp học tôn giáo tại các nhà thờ Hồi giáo ở thủ đô Kabul. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cảnh báo rằng việc Taliban cấm phụ nữ làm việc cho các tổ chức phi chính phủ có thể là tàn phá và làm gián đoạn sự hỗ trợ quan trọng cho hàng triệu người đang gặp khó khăn. Taliban giải thích họ ban hành lệnh cấm này để đáp lại những lời phàn nàn nghiêm trọng về việc phụ nữ làm việc cho các tổ chức phi chính phủ đeo khăn trùm đầu Hồi giáo không đúng cách. Taliban đã thiết lập nhiều quy tắc hạn chế quyền của phụ nữ trong nước sau khi họ áp dụng nghiêm ngặt luật Sharia kể từ khi giành lại quyền kiểm soát đất nước vào tháng 8 năm ngoái. Theo Liên Hợp Quốc, phụ nữ phần lớn bị hạn chế làm việc bên ngoài nhà của mình, phải che mặt ở nơi công cộng và phải có đàn ông đi cùng khi du lịch. Phụ nữ Afghanistan đã tập trung để phản đối lệnh cấm ở các thành phố trên khắp đất nước. Lực lượng an ninh Taliban phản ứng gay gắt, sử dụng vòi rồng để giải tán một số cuộc biểu tình. Nhiều quốc gia có đa số người Hồi giáo như Ả Rập Saudi, Thổ Nhĩ Kỳ và Qatar đã lên án việc cấm phụ nữ đi học và làm việc của Taliban. Khoảng 2.500 chuyến bay tại Hoa Kỳ đã bị hủy vào Chủ nhật ngày 25 tháng 12 khi một cơn bão không khí lạnh càn quét phần lớn đất nước. Tổng cộng có 2.498 chuyến bay ra vào Hoa Kỳ bị hủy vào ngày Giáng sinh, tính đến 7 giờ tối, theo trang web theo dõi chuyến bay FlyAware. Thêm 6.061 chuyến bay khác bị hoãn. Sân bay quốc tế Buffalo, Niagara đóng cửa cho đến thứ Ba ngày 27 tháng 12, dẫn đến hàng trăm chuyến bay bị hủy vào Chủ nhật. Các quan chức cho biết sân bay này ghi nhận lớp tuyết dày hơn 1 mét và 12 người đã thiệt mạng ở các khu vực lân cận. Sân bay quốc tế Denver, trung tâm của hãng United Airlines và Frontier Airlines, có số lượng hủy chuyến nhiều nhất. Gần 130 chuyến bay, tương đương khoảng 15% lịch trình khởi hành đã bị hủy. Sân bay quốc tế Hartsfield Jackson ở Atlanta, trung tâm lớn nhất của Delta Airlines, đứng vị trí thứ hai về số lượng chuyến bay bị hủy, với con số 113 chuyến bay vào ngày Giáng sinh. Theo sau những địa điểm trên là sân bay quốc tế Orlando, sân bay quốc tế Chicago Midway và sân bay quốc tế Thurgood Marshall. Các chuyến bay bị gián đoạn xảy ra khi một cơn bão mùa đông quét qua Hoa Kỳ, khiến hàng triệu người sống trong nhiệt độ đóng băng và nhiều thành phố bị bao phủ bởi tuyết. Cơn bão trải dài từ Great Lakes của Canada đến Rio Grande, gần biên giới với Mexico. Theo Associated Press, khoảng 60% dân số Hoa Kỳ bị ảnh hưởng. Hàng ngàn người đang mất điện vì thời tiết. Ít nhất 23 người đã thiệt mạng vào tối Chủ nhật. Trước đó, hơn 3.400 chuyến bay ra vào Hoa Kỳ đã bị hủy vào thứ Bảy ngày 24 tháng 12, cùng với hơn 8.538 chuyến bị hoãn. Theo một số báo cáo của Liên Hợp Quốc,
Hiện nay gần 1/3 dân số thế giới đang trong tình trạng mất an ninh lương thực, với hơn 828 triệu người phải đi ngủ với cái bụng đói mỗi đêm. 149 trẻ em bị còi cọc chậm lớn do thiếu dinh dưỡng. Có rất nhiều lý do cho cuộc khủng hoảng lương thực này. Đại dịch Covid-19 đã cắt đứt chuỗi cung ứng trong các cộng đồng trên thế giới. Các cuộc xung đột như chiến tranh ở Ukraine, một quốc gia được mệnh danh là vựa lúa mì của thế giới, đã đẩy giá của các mặt hàng chủ lực như ngũ cốc và lúa mì lên cao, khiến nhiều người không thể mua. Khí hậu thay đổi với các hình thái thời tiết cực đoan và thảm họa thiên nhiên trên khắp thế giới đã phá hủy nhiều mùa màng. Những thách thức khó khăn đến mức người ta có thể nghĩ rằng không có giải pháp nào, nhưng khi sát cánh bên các cộng đồng đang gặp khủng hoảng này sẽ có hy vọng và cơ hội. Trong hơn 50 năm qua, tổ chức Food for the Hungry đã làm việc để giảm thiểu nghèo đói và suy dinh dưỡng trên khắp thế giới. Chỉ riêng năm ngoái, tổ chức đã tiếp cận hơn 10 triệu người ở 20 quốc gia. Ekihun và gia đình là nông dân tự cung tự cấp, nghĩa là họ chỉ trồng lương thực đủ để tồn tại. Tuy nhiên, Ekihun có tinh thần kinh doanh và anh ấy chia sẻ tầm nhìn của mình về việc trồng các loại cây có thể chịu nhiều kiểu khí hậu khác nhau, cũng như mong muốn thành lập một doanh nghiệp kinh doanh mật ong. Thông qua hợp tác với chính quyền địa phương, Ekihun có thể trồng và phát triển sản phẩm linh động với nhiều kiểu khí hậu, đồng thời mua thiết bị nuôi ong để bắt đầu công việc kinh doanh của mình. Bằng cách liên kết công việc kinh doanh của mình với các thị trường địa phương, giờ đây Ekihun không chỉ đủ nuôi sống gia đình, mà cả 6 cô con gái của anh đều đang đi học, và anh đang phát đạt nhờ bán nông sản. Ngay cả khi xảy ra hạn hán, anh ấy vẫn tiếp tục trồng trọt và giáo dục cộng đồng của mình cách kiên cường khi đối mặt với biến đổi khí hậu. Nhân câu chuyện này với hàng nghìn cộng đồng trên toàn cầu có thể mở ra hy vọng và cơ hội để chấm dứt cuộc khủng hoảng lương thực hiện nay. Những khoản đầu tư nhỏ vào các gia đình như của Ekihun có thể tạo ra sự khác biệt giữa sự sống và cái chết, xúc tác cho sự hưng thịnh của mỗi gia đình và cả quốc gia. Theo các chuyên gia, thay đổi công nghệ trong công nghiệp là vô cùng cần thiết hiện nay. Biến đổi khí hậu đang diễn biến phức tạp và nhanh chóng. Hàng tỷ người trên hành tinh đang ngày đêm kêu cứu vì vấn đề không có thức ăn. Vua Charles đã ca ngợi tinh thần đoàn kết chân thành của người dân trên khắp Vương quốc Anh khi đang vật lộn với cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt ngày càng tồi tệ. Ông đưa ra thông điệp trên trong lần đầu tiên phát biểu nhân ngày Giáng sinh với tư cách quốc vương. Từ nhà nguyện của lâu đài Windsor, nơi an nghỉ của mẹ ông, nữ hoàng Elizabeth đệ nhị, vị tân quốc vương cũng cảm ơn mọi người vì tình yêu và cảm thông được bày tỏ sau cái chết của nữ hoàng. Quốc vương lập lại quan điểm rằng đây là thời điểm đau buồn với tất cả, nhất là những người đã mất đi người thân vì dịch bệnh. Sau đó, ông chuyển sang vấn đề khó khăn kinh tế ngày càng nghiêm trọng của đất nước khi lạm phát cao hàng thập kỷ và các cuộc đình công đòi trả lương liên tục diễn ra. Ông nói, tôi đặc biệt muốn tri ân những người tốt bụng đã hào phóng thực phẩm, quyên góp thời gian của họ để hỗ trợ những người xung quanh đang gặp khó khăn vì lạm phát và khủng hoảng kinh tế. Các nhà thờ, giáo đường Do Thái, nhà thờ Hồi giáo cùng nhiều tổ chức xã hội khác đã đoàn kết trong việc cung cấp thức ăn cho người nghèo, cung cấp cả tình yêu thương cùng nhiều sự hỗ trợ khác. Vua Charles mặc định kế thừa khi nữ hoàng Elizabeth qua đời vào ngày 8 tháng 9 sau hơn 70 năm trị vì. Ông cũng đảm nhận vị trí nguyên thủ của 14 quốc gia thuộc khối thịnh vượng chung, trong đó có Úc, Canada và New Zealand. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây là khép lại. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.